Năm 1973, tại thành phố Houston, bang Texas, Hoa Kỳ, hai thanh niên trẻ tuổi Elmer Quenney Henley bị kết án 594 năm tù giam và David Owen Bruce lãnh án tù chung thân vì họ là đồng phạm trong vụ án Lincoln. Với ít nhất 28 nạn nhân được tìm thấy, vụ án này đã trở thành một trong những chuỗi tội ác gây chấn động nhất lịch sử nước Mỹ. Vậy điều gì đã khiến hai thiếu niên, những người từng có một tương lai rộng mở, lại trở thành đồng phạm của Lincoln, kẻ sát nhân được biết đến với biệt danh Candyman? Làm sao họ có thể tham gia những tội ác tàn bạo, bao gồm bắt cóc, tra tấn và lấy mạng hàng loạt các nam thiếu niên? Và liệu con số 28 nạn nhân có thật sự là tất cả, hay vẫn còn những bí mật đen tối hơn nằm sâu dưới lớp đất của Houston? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích những câu chuyện trinh thám và phá án hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ kênh. Còn bây giờ, hãy cùng mở ra những bí mật đằng sau vụ án rùng rợn này. Lincoln, biệt danh Candyman, sinh năm 1939, lớn lên trong một gia đình đầy bất ổn tại Fort Wayne, Indiana. Cha mẹ của anh ta là Mary Robinson và Arnold Edwin Korn, không có mối quan hệ êm ấm. Arnold là một người đàn ông gia trưởng, luôn muốn mọi người phải tuân theo sự sắp đặt của mình. Sự áp bức từ Arnold khiến Mary cảm thấy cuộc sống ngột ngạt, bế tắc và thường xuyên mệt mỏi. Căng thẳng giữa hai người ngày càng leo thang. Những trận cãi vã không chỉ diễn ra trong không gian riêng tư mà còn ngay trước mặt hai đứa con, Dean và em trai Stanley. Không lâu sau, Mary và Arnold ly hôn. Arnold gia nhập quân đội, bỏ lại Mary cùng hai đứa con không một xu dính túi. Bà phải chuyển đến sống trong một toa xe ngựa cũ và gửi hai đứa con trai đến ở với một cặp vợ chồng già mà bà quen biết. Sau một thời gian, Arnold rời quân ngũ và cặp đôi quyết định tái hợp với hy vọng làm lại từ đầu. Tuy nhiên, những mâu thuẫn không thể hóa giải khiến họ lại một lần nữa chia tay. Vào năm 1950, khi Lincoln tròn 11 tuổi, gia đình chuyển đến Houston, Texas. Dean sống cùng mẹ, bà Mary và em trai Stanley. Năm 1953, bà Mary đã tái hôn với Jack West, một người bán đồng hồ di động. Sau khi kết hôn, cả hai chuyển đến Vidor, Texas và chào đón cô con gái Joy West. Sự xuất hiện của Joy dường như là tia sáng hiếm hoi trong cuộc đời của Dean. Anh ta yêu thương em gái nhỏ, thích chăm sóc cô bé và lần đầu tiên cảm nhận được mình có một vị trí quan trọng trong gia đình. Lúc này, mẹ và cha dưỡng của Dean quyết định mở một doanh nghiệp kẹo và bán đồ ngọt. Dean cố hoàn thành chương trình trung học phổ thông và sau đó, anh ta ở nhà phụ giúp công việc kinh doanh của gia đình. Sau 2 năm làm việc tại cửa hàng, Dean quyết định chuyển đến Indiana để sống cùng bà ngoại. Anh ta muốn hỗ trợ bà trong lúc khó khăn và tận dụng khoảng thời gian này như một kỳ nghỉ ngắn để tự mình thư giãn. Tuy nhiên, Dean nhanh chóng nhận ra nơi đây không phù hợp với mình. Dean quay lại Texas để tiếp tục hỗ trợ mẹ và cha dưỡng phát triển doanh nghiệp gia đình. Anh ta sống độc lập trong một căn hộ nhỏ phía trên cửa hàng kẹo. Năm 1963, sau khi Mary ly hôn người chồng thứ hai, Dean được bổ nhiệm làm phó chủ tịch công ty. Đây là một bước tiến lớn trong sự nghiệp của anh ta. Cũng trong năm đó, một nhân viên phàn nàn với Mary rằng Dean có những hành vi không đúng mực trong phòng kho. Đặc biệt khi người nhân viên này đang thay đồ. Người này thẳng thắn nói rằng nếu Dean thật sự là người đồng tính thì điều đó không phải vấn đề. Nhưng hành vi nhìn trộm và xâm phạm quyền riêng tư là không thể chấp nhận. Trong bối cảnh xã hội năm 1960 với định kiến nặng nề về người có xu hướng giới tính khác, Mary hoàn toàn phủ nhận lời buộc tội và bảo vệ danh dự của con trai. Thay vì điều tra sự việc, bà ngay lập tức sa thải nhân viên kia, coi đây là một sự xúc phạm đến gia đình mình. Một năm sau, ngày 10 tháng 8 năm 1964, Dean nhập ngũ dù có tiền sử bệnh tim. Trong 10 tháng tại ngũ, anh ta tận dụng những dịp rảnh rỗi để ghé thăm các nhóm, tổ chức kín dành cho cộng đồng người đồng tính, nơi anh ta gặp gỡ những người có cùng xu hướng. Tuy nhiên, mọi thứ bị gián đoạn khi Mary gọi con trai về để hỗ trợ việc kinh doanh. Với lý do cần phụ giúp gia đình, Dean xin xuất ngũ và rời quân đội. Ngày 11 tháng 6 năm 1965, Dean trở về Houston và khi đó, cửa hàng kẹo nhỏ của gia đình đã được mở rộng.
doanh nghiệp của gia đình đã đổi tên thành Core Candy Company và được chuyển đến một vị trí đắc địa đối diện với trường tiểu học, một địa điểm lý tưởng để thu hút khách hàng trẻ tuổi. Sau khi tiếp quản công việc gia đình, Dean Cohn nhanh chóng trở thành Candyman, người đàn ông kẹo ngọt, một biệt danh được trẻ em trong khu vực đặt cho vì thói quen phát kẹo miễn phí trên đường phố. Năm 1976, Dean, khi đó 28 tuổi, gặp David Bruce, một cậu bé 12 tuổi đang học lớp 6. David thường xuyên ghé qua cửa hàng xin kẹo sau giờ học. Không ai có thể ngờ rằng cậu bé sau này sẽ bị lôi kéo và trở thành đồng phạm trong những tội ác khủng khiếp nhất. Ở tuổi 12, David còn quá nhỏ để hiểu rằng mối quan hệ này sẽ đẩy cậu vào một hành trình đen tối và đầy ám ảnh. Với tâm lý méo mó và cần một người bạn đồng hành, Dean nhanh chóng nhận ra rằng David là một mục tiêu hoàn hảo. Anh ta tiếp cận cậu bé bằng cách mời mọc và trả tiền, dụ dỗ rằng đây là điều bình thường mà cậu bé đáng được nhận. Dean còn thuyết phục David rằng số tiền nhận được cậu có thể dùng để mua bất cứ thứ gì cậu thích. Năm 1968, cửa hàng kẹo gia đình của Dean phải đóng cửa vì thất bại trong kinh doanh. Sau khi cửa hàng đóng cửa, Dean tìm được công việc làm thợ điện tại công ty Houston Lighting and Power. Lúc này, David Bruce đã 15 tuổi. Cậu bỏ học, bắt đầu sống lang thang và hoàn toàn phụ thuộc vào Dean. Candyman thường cho David tiền và đôi khi để cậu ngủ lại căn hộ của mình. Nhưng đến thời điểm này, những suy nghĩ bất thường trong cuộc sống bình thường không còn khiến anh ta thỏa mãn. Hàng ngày, Dean làm công nhân nối dây cáp điện để kiếm tiền trang trải cuộc sống. Nhưng khi màn đêm buông xuống, anh ta thường mời David đến nhà để thực hiện những hành vi thiếu đạo đức với cậu bé. Tuy nhiên, Dean bắt đầu khao khát bạo lực. Những suy nghĩ kỳ lạ và đáng sợ bắt đầu chiếm lĩnh tâm trí của anh ta. Dean không chỉ dừng lại ở những hành động lệch lạc thông thường, mà anh ta đã bắt đầu nghĩ đến việc tước đoạt mạng sống của người khác. Và đó là lúc những ham muốn thật sự của kẻ thủ ác đã bắt đầu bộc lộ. Dean Cohn nghĩ rằng những ý nghĩ ghê rợn trong đầu anh ta sẽ dần biến mất. Nhưng vào ngày 25 tháng 9 năm 1970, mọi suy nghĩ bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát và con ác quỷ bên trong đã bắt đầu trỗi dậy. Khi đang lái xe quanh Houston, hắn nhìn thấy Jeffrey Conan, một sinh viên 21 tuổi của Đại học Texas đang đứng ven đường để xin đi nhờ xe. Dean dừng lại, trò chuyện thân thiện và mời Jeffrey về căn hộ của mình. Vào thời kỳ những năm 70, việc đi nhờ xe của người lạ rất phổ biến và Jeffrey không mảy may nghi ngờ. Tại căn hộ ở 3300 Yorktown, Dean chở Jeffrey lại, ép nạn nhân phải thổi kèn và làm hắn sung sướng. Sau đó, vì quá đắm chìm trong những ham muốn hung bạo, Dean bắt đầu nắm chặt cổ Jeffrey để thỏa mãn. Nạn nhân cố gắng vùng vẫy, nhưng điều đó chỉ làm con ác quỷ trong Candyman càng hưng phấn. Sau vài phút, Jeffrey ngừng thở. Một lúc sau, hắn ta mới nhận ra nạn nhân đã qua đời và trở nên vô cùng hoảng loạn. Tuy nhiên, vì không muốn phải chịu trách nhiệm cho tội ác của mình, hắn quyết định phi tang nạn nhân. Kẻ thù ác đặt Jeffrey vào một chiếc túi rác lớn rồi chở đến bãi biển High Island, một nơi vắng vẻ, ít người qua lại. Hắn đào một cái hố cạn và chôn Jeffrey trong cát. Đây là tội ác đầu tiên của Dean Cohn và mọi thứ đã trót lọt, khiến hắn trở nên tự tin hơn và bắt đầu săn lùng thêm nhiều nạn nhân khác. Năm 1970, David Bruce, khi đó mới 15 tuổi, đã trở thành đồng phạm của Candyman. Cậu thiếu niên không hề biết người bạn tình của mình có một mặt trái vô cùng đáng sợ. Một buổi tối, cậu bé đến nhà Dean mà không báo trước, với ý định làm hắn bất ngờ. Nhưng khi mở cửa, cảnh tượng trước mắt khiến David không thể tin nổi. Trong căn phòng, có hai chàng trai bị trói chặt vào một tấm ván gỗ, tay chân căng ra ở hai đầu, cơ thể đầy vết thương. Dean vội lao về phía David và hỏi tại sao cậu ta lại tự ý vào đây. Sau đó, tên sát nhân cố gắng thao túng tâm lý của cậu, cầu xin người bạn tình của mình không báo cáo chính quyền. Sau đó, tên ác quỷ rút từ túi ra chiếc chìa khóa Chevrolet Corvette mới tinh và 200 USD tiền mặt, đưa về phía David. Hắn nói rằng nếu cậu rời đi ngay bây giờ và quay lại sau vài giờ nữa, số tiền đó sẽ là của cậu. Ánh mắt David sáng rực lên trước lời đề nghị. Cậu ta liền nhận tiền và chìa khóa, rồi nhanh chóng rời khỏi căn hộ, bỏ lại hai nạn nhân vẫn bị trói chặt trên tấm ván gỗ. Khi David quay trở lại, Dean bắt đầu vạch ra kế hoạch tiếp theo,
tinh vi hơn và đáng sợ hơn. Hắn cho biết mình sắp chuyển đến một căn hộ mới, to hơn, đẹp hơn và muốn tổ chức một bữa tiệc lớn. Nếu David có thể đưa các thiếu niên đến dự tiệc thì sẽ kiếm được 200 USD mỗi người. Với David, đây là số tiền quá lớn để từ chối. Nhưng liệu cậu có nhận ra một cánh cửa địa ngục đang chờ đợi những nạn nhân mà cậu đưa đến? Tháng 12 năm 1970, David dẫn hai thiếu niên, Danny Yates, 15 tuổi và James Glass, 14 tuổi, đến căn hộ mới của người bạn tình. Sau đó, Dean gọi Danny vào phòng trước, hứa hẹn rằng có điều bí mật muốn cho cậu xem. Ngay khi Danny bước qua cánh cửa, tên ác quỷ bất ngờ tấn công, làm cậu bất tỉnh. Tiếp theo, James được gọi vào với lý do tương tự. Khi cậu bước vào phòng, hắn ta tiếp tục tác động mạnh từ phía sau, khiến cậu cũng gục ngã. Khi tỉnh lại, cả Danny và James đều bị trói chặt trên tấm ván gỗ. Trong suốt 10 giờ đồng hồ, họ phải chịu đựng sự tra tấn và cưỡng ép dã man trước khi bị gã ác quỷ lạnh lùng nắm chặt cổ đến khi không còn sự sống. Lần này, kẻ thù ác không chọn chôn các nạn nhân ở bãi biển như trước. Hắn ta đã rút ra kinh nghiệm và cẩn trọng hơn. Dean quyết định chôn họ trong một nhà kho chứa thuyền mà hắn vừa mới mua. Đây là khu đất đầm lầy, biệt lập và nằm trong quyền sở hữu của anh ta. Kẻ thù ác tin rằng nơi này sẽ giữ kín mọi bí mật của mình mãi mãi. Sau đó, David còn giúp hắn dọn dẹp hiện trường, phụ trách việc đặt các nạn nhân vào những chiếc túi lớn. Cả hai chất túi lên xe và chôn những nạn nhân đầu tiên trong chuỗi dài tội ác của mình tại khu đất đầm lầy thuộc nhà kho chứa thuyền. Chỉ một tháng sau, tên sát nhân và cộng sự của hắn lại lái xe lang thang khắp thành phố Houston. Trên đường, họ bắt gặp Donald và Jerry Wardrop, hai thiếu niên lần lượt 15 và 14 tuổi, đang trên đường về nhà sau một buổi chiều chơi cùng nhau. David tiếp cận hai cậu bé, thuyết phục họ lên xe của Dean với lời mời uống chút rượu tại căn hộ. Như thường lệ, khi bước chân vào căn hộ của Dean, họ đã không bao giờ có cơ hội trở về nhà. Một trong hai nạn nhân bị hắn ta thắt chặt cổ ngay trước sự chứng kiến của người còn lại. Sau khi tiễn đưa cả hai nạn nhân, Dean và cộng sự đặt hai người vào trong túi lớn và mang đến nhà kho chôn giấu. Ngày 9 tháng 3 năm 1971, ác quỷ Candyman gặp Randall Harvey, một thiếu niên 15 tuổi đang đạp xe về nhà sau ca làm việc tại trạm xăng. Dean dừng xe để trò chuyện, rồi bất ngờ rút súng nhắm thẳng vào đầu Randall. Cậu ngã gục và trở thành một trong những nạn nhân tiếp theo bị chôn giấu trong khu đất đầm lầy phía nhà kho. Ngày 29 tháng 5 năm 1971, hai kẻ thù ác tiếp cận hai thiếu niên là David Heligas, 13 tuổi, và George Quicky, 16 tuổi. Khi họ vừa rời khỏi hồ bơi, hai chàng trai đồng ý lên xe mà không biết rằng mình đang rơi vào tay của ác quỷ. Như mọi lần, phương thức gây án của Dean không hề thay đổi. Một khi các nạn nhân bước chân vào căn hộ của hắn, mọi cơ hội thoát thân đều khép lại. Vào thời điểm này, David có một người bạn thân là Elmer Wayne Henley, 15 tuổi. Trong lần tìm kiếm bạn thân khắp nơi, Elmer tình cờ gặp David trên đường và được mời đến căn hộ của Dean. Tuy nhiên, không giống như những nạn nhân trước đó, ác quỷ nhanh chóng nhận ra rằng Elmer có tiềm năng trở thành đồng phạm. Hắn ta bắt đầu thao túng Elmer bằng cách thể hiện sự đồng cảm cho hoàn cảnh bất hạnh của cậu thiếu niên. Cha là một kẻ sống cùng rượu, mẹ thường xuyên sử dụng bạo lực. Quả là một cuộc sống bế tắc và cậu cần phải hành động để thoát khỏi số phận này. Dean dẫn Elmer vào phòng, chỉ cho cậu xem tấm ván gỗ vẫn còn dấu vết từ những lần gây án trước và đưa ra một thỏa thuận. Nếu Elmer có thể dẫn các thiếu niên đến căn hộ của hắn, mỗi người sẽ mang lại cho cậu 200 USD. Một số tiền quá lớn vào thời điểm đó với một người đang gặp khó khăn như cậu ta. Elmer đã hoàn toàn bị hấp dẫn. Nhưng mọi thứ không hề dễ dàng. Để trở thành đồng phạm, cậu ta phải trải qua một bài kiểm tra. Tên chủ mưu yêu cầu Elmer tấn công chính người bạn thân của mình để chứng minh. Không chút do dự, Elmer nhặt lấy vật dụng gần nhất và tác động mạnh vào đầu David, khiến cậu gục ngã. Khi tỉnh lại, David thấy mình bị trói chặt vào tấm ván gỗ quen thuộc và trong lúc cậu bất tỉnh, Dean đã lợi dụng cậu. Dù vậy, sự lệ thuộc của David vào kẻ thù ác quá lớn khiến cậu không dám phản kháng và buộc phải lựa chọn con đường tiếp tục đứng về phía hắn. Từ đây, Dean có hai đồng phạm: David, một người đã quen thuộc với phương thức tội ác, và Elmer, kẻ vừa được dẫn bước vào con đường tội lỗi. Cả hai bắt đầu giúp Dean dụ dỗ thêm các nạn nhân khác. Dần dần, mọi thứ trở thành quy trình quen thuộc đối với cả ba. Trói trên tấm ván gỗ, khu vực chôn nạn nhân tại nhà kho
và sự bao che từ đồng phạm. Dù các nạn nhân lần lượt biến mất, nhưng không ai điều tra, không ai đặt câu hỏi, tạo điều kiện cho những hành vi độc ác của ba tên tội phạm tiếp tục leo thang. Bộ ba sát nhân bắt đầu hoạt động ngày càng tinh vi hơn vào tháng 3 năm 1972. Một ngày nọ, cả ba gặp Frank Haguer, 18 tuổi, một chàng trai địa phương mà Elmer quen khi làm việc tại một nhà hàng. Dean ra lệnh cho Elmer tiếp cận Frank, dụ dỗ chàng trai đến căn hộ. Tuy nhiên, khi trở lại căn hộ, Elmer bất ngờ thay đổi ý định. Cậu van xin Dean hãy tha mạng cho Frank và nói rằng cậu ấy là một người tốt, đã không gặp may trong cuộc sống. Cậu ấy không đáng phải chịu số phận như những người khác. Điều này khiến Dean vô cùng tức giận, buộc Elmer phải tự tay xử lý Frank và chôn cất nạn nhân tại nhà kho như một hình phạt vì dám làm trái lệnh. Sau sự việc, cả Elmer và David càng phối hợp ăn ý hơn trong việc lôi kéo nạn nhân để nhận tiền từ Dean. Những nạn nhân như Bill Bolt, 17 tuổi, và Johnny Delholm, 16 tuổi, bị giam cầm trong nhiều ngày, bị bỏ đói, hành hạ và cưỡng ép trước khi bị Dean xử lý. Tiếp theo, đến lượt Richard Embry, 13 tuổi, và Wallace Simino, 14 tuổi. Elmer được giao nhiệm vụ bắn Richard để xử lý nạn nhân. Nhưng vì nhắm không chính xác, Elmer chỉ bắn trúng hàm, khiến Richard bị thương nặng và phải vật lộn trong đau đớn nhiều ngày trước khi qua đời. Trong khi đó, Wallace bị thắt ở cổ theo phương pháp quen thuộc. Cả hai nạn nhân đều chịu chung số phận khi bị chôn trong khu đất đầm lầy tại nhà kho. Đến năm 1973, 3 năm kể từ khi Dean Corn bắt đầu hành trình tội ác của mình, con số nạn nhân đã tăng lên đáng kể. Dù vậy, không ai nghi ngờ hắn. Kẻ thù ác vẫn giữ vỏ bọc, là một thợ điện cần mẫn, thân thiện với tất cả mọi người, trong khi David và Elmer tiếp tục lừa các con mồi đến ngôi nhà kinh hoàng để nhận tiền. Ngày 8 tháng 8, Elmer rủ hai người bạn thân là Timothy Keller, 16 tuổi, và Rhonda Williams, 15 tuổi đến căn hộ. Tuy nhiên, quyết định đưa Rhonda và một cô gái đến căn hộ đã là một sai lầm nghiêm trọng. Candyman bỗng nổi giận và lao vào khống chế cả ba người. Lúc này, cả ba đều trong trạng thái không tỉnh táo. Điều này giúp gã dễ dàng trói cả ba vào tấm ván gỗ quen thuộc. Khi Elmer tỉnh lại, Dean chất vấn cậu ta tại sao dám dẫn cô gái đến căn hộ. Hắn do dự không biết phải làm gì với Rhonda, bởi từ trước đến nay, mục tiêu của hắn luôn là nam giới, và Elmer phải bị trừng phạt vì sai lầm này. Elmer cố gắng thuyết phục ông chủ rằng nếu muốn, hắn có thể lợi dụng Rhonda trước mặt mình. Dean đã nguôi giận, đồng ý với lời đề nghị này và tạm thả bạn đồng hành. Trong lúc đó, Rhonda run rẩy hỏi Elmer chuyện gì đang xảy ra và van xin người bạn giúp đỡ mình. Câu hỏi này như một hồi chuông đánh thức Elmer bước ra khỏi con đường u tối mà cậu ta đã đi trong nhiều năm qua. Cậu lao đến chộp lấy khẩu súng, quay người lại và chĩa thẳng vào Dean. Tên sát nhân vẫn không hề lo sợ, thậm chí còn thách thức: "Cứ bắn đi, mày sẽ không dám đâu." Nhưng lần này, Elmer không do dự. Tiếng súng vang lên 6 lần, từng viên đạn găm thẳng vào cơ thể của Dean Corn. Kẻ thủ ác ngã gục xuống sàn nhà, kết thúc chuỗi hành trình tội lỗi và tàn độc. Sau đó, Elmer cởi bỏ dây trói cho hai người bạn của mình. Cả ba quyết định gọi 911. Khi cảnh sát đến, Elmer thú nhận toàn bộ sự thật. Từ việc Dean là một tên bệnh hoạn và sát nhân hàng loạt cho đến việc cậu nhận tiền để dẫn các thiếu niên đến căn hộ. Ban đầu, các nhà điều tra nghĩ rằng Elmer bịa chuyện hoặc đang hoang tưởng. Họ không tin rằng suốt 3 năm qua, một tên sát nhân hàng loạt lại hoành hành mà không bị một ai phát hiện. Cho đến khi Elmer dẫn cảnh sát đến đầm lầy mà Dean sử dụng làm nơi chôn giấu tội ác. Đội điều tra nhanh chóng tiến hành khai quật và có tổng cộng 17 nạn nhân được tìm thấy. Tất cả đều mang dấu vết bị tác động mạnh và cưỡng ép, rồi bị bọc trong các tấm nhựa hoặc đã phân hủy nghiêm trọng. Tối hôm đó, khi biết tin Dean Corn đã qua đời dưới đầu súng của Elmer, David Bruce cũng đã ra đầu thú. Tuy nhiên, cậu phủ nhận việc tham gia cướp đi mạng sống của bất cứ ai, chỉ thừa nhận có biết về các vụ án của Candyman. Đến ngày 9 tháng 8 năm 1973, David thay đổi toàn bộ lời khai, thừa nhận rằng mình cũng là đồng lõa, đóng vai trò tích cực trong chuỗi tội ác và cũng được trả 200 USD cho mỗi nạn nhân. David đã dẫn cảnh sát đến bãi biển High Island, nơi Dean đã chôn những nạn nhân đầu tiên. Như vậy, tổng số nạn nhân đã lên đến 28 người, trong số đó có 27 người được xác nhận danh tính. Cả Elmer Quen Henley và David Bruce
đều phải đối mặt với các phiên tòa riêng biệt vì vai trò của họ trong chuỗi tội ác. Ngày 1 tháng 7 năm 1974, Elmer bị xét xử tại San Antonio vì 6 lần kết thúc sự sống của 6 nạn nhân, diễn ra từ tháng 3 năm 1972 đến tháng 7 năm 1973, bằng chứng rõ ràng và các lời khai chống lại cậu ta khiến Elmer không thể chối cãi. Cậu ta nhận bản án lên đến 594 năm tù giam. Về phần David Bruce, phiên tòa của tên này diễn ra nhanh chóng, chỉ mất chưa đầy một tuần với mức án tù chung thân. Cho đến nay, các điều tra viên tin rằng Dean và David có thể đã xử lý thêm nhiều nạn nhân khi họ còn là một cặp bài trùng. Tuy nhiên, khác với Elmer, David Bruce không hợp tác trong quá trình điều tra, ngay cả sau khi bị kết án, để lại nhiều nghi vấn về mức độ tham gia thực sự của cậu ta trong vụ việc này. Vào tháng 5 năm 2020, David Bruce qua đời ở tuổi 65, mang theo mọi bí mật về chuỗi tội ác sang thế giới bên kia. Những thông tin quan trọng nhất có lẽ đã vĩnh viễn bị chôn vùi cùng tên đồng phạm lạnh lùng này. Về phần Elmer, hắn ta vẫn còn sống và tiếp tục thụ án trong tù, đối mặt với bản án nghiêm khắc mà pháp luật dành cho những hành vi man rợ của mình. Dù vẫn tuyên bố rằng mình chỉ là nạn nhân bị thao túng bởi Dean Corn, Elmer không thể phủ nhận vai trò của mình trong việc dụ dỗ và tiếp tay cho hơn 20 mạng sống bị hủy hoại. Còn nhân vật chính, Dean Corn, Candyman, lại qua đời một cách quá dễ dàng sau khi bị Elmer bắn trong căn hộ của hắn. Nhiều người cho rằng điều này không đủ để trả giá cho những tội ác tàn bạo mà hắn đã gây ra cho ít nhất 28 nạn nhân. Những thiếu niên bị lừa dối, tra tấn và cướp đi sinh mạng một cách đau đớn. Mặc dù cả ba kẻ thù ác đã bị trừng phạt theo cách riêng, nhưng liệu điều đó có đủ để nguôi ngoai nỗi đau trong lòng người thân của các nạn nhân? Các bạn nghĩ sao về vụ án này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.